Xin chào quý vị và các bạn ạ. Hôm nay là ngày mùng 3 Tết âm lịch năm Ất Mùi ạ. Chúng tôi đang có mặt tại chùa Malaysia ở thành phố Birmingham, Vương quốc Anh. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử tôi nhìn thấy mưa đá. Phóng viên chúng tôi đang bận. Ô, không ướt mày ạ. Nó chỉ đau thôi chị ạ. Accident is not hurt. Tuyết. Máy quay cho chị. As you can see, this is the icy rain. From the screen I see. It's not so cold as snowing, but it's not hurt as well. I think when it melts. Yeah, when it melts. I want to have a go. What? I want to have a go. A go? Yeah, try. Wow. Try hurling. Quick. Oh no, don't stop. It stopped, quick. Okay, it stopped. It stopped. Rồi, còn lên. Stop.